Ça, c'est quoi? Thrombophlebitis. Voilà, chaque fois qu'il y a une lésion du thalamus, il faut regarder les veines. Hein? Ça peut être une thrombophlébite cérébrale, et là, c'était une thrombophlébite cérébrale. Cái ca thứ ba là cái tổn thương ở cái vùng đồi thị ấy. Bao giờ ta nhìn vào xem là có cái khối hay không. Đây trường hợp mình xem rồi. Là, on a des lésions cérébrales multiples. Đấy, tổn thương não đau. Qu'est-ce que c'est? Cái gì ạ? Thông số. Pourquoi? Tại sao? Il y a une prise de contraste au centre de la lésion. Tại vì nó có thuốc ở trung tâm dạng bị bắn đấy. Il y a le signe de la cible. Ça, vous savez ce que c'est? Còn đây là gì ạ? Ouais, c'est ça, une sorte de sclérose en plaques. Đây là sự thoái hóa não đầu. Et ça, vous savez ce que c'est? Đây là cái trường hợp thứ nhất là chúng ta chưa gặp đây. C'est un cavernome. Có phải không? Đây là cái cavernome. C'est un cavernome. Cavernome. C'est un peu comme un pot de corne. Les trucs sont un peu gros, mais c'est un cavernome. Donc quand on trouve une lésion qui ressemble à une tumeur, c'est pas toujours une tumeur. Nên là bây giờ chúng ta sẽ làm sao để chúng ta chẩn đoán được. Quand la lésion ne ressemble pas à une tumeur typique, hein, un méningiome typique, un glioblastome typique, il faut penser que ça peut être une lésion pseudotumorale. Nếu mà chúng ta nhìn thấy các cái tổn thương u mà nó đã điển hình rồi thì chúng ta sẽ dễ dàng chẩn đoán. Quand le mode de révélation clinique ne correspond pas à celui d'une tumeur, il faut penser à une lésion pseudotumorale. Hein, les tumeurs, en général, sont des déficits progressifs. Si le début est brutal, ça peut être un AVC, un accident vasculaire pseudotumoral. Ở đây chúng ta thấy rằng là lâm sàng của các cái bệnh lý ung thư nói chung hoặc u não bao giờ nó tiến triển từ từ tăng dần. Nếu như mà nó diễn tiến đột ngột thì chúng ta phải cảnh giác, không phải là u đâu. Quand vous ne connaissez pas la nature de la lésion scanner, vous faites une IRM avec différentes séquences, diffusion, perfusion, spectroscopie. Và khi mà chúng ta trên các đơn vị tính mà chúng ta không có chắc chắn về tổn thương thì chúng ta sẽ thực hiện cộng trừ với các phương khác nhau. Donc un sujet jeune, chez les jeunes, les tumeurs cérébrales sont moins fréquentes que chez le vieux. D'accord? Si le sujet est jeune, il faut penser que ça peut être une lésion pseudotumorale. Đây là trước khi đến tổn thương ấy, thì là mình đã thấy là các cái triệu chứng lâm sàng nhé. Đầu tiên là mình sẽ nhìn vào là bệnh nhân trẻ tuổi thì gợi ý ít tới ung thư mà vì các bệnh lý giàu ung hơn. S'il y a de la fièvre ou un déficit immunitaire, ça peut être une lésion infectieuse. Nếu có sốt thì gợi ý các bệnh lý nhiễm trùng. Si c'est un toxicomane qui s'injecte des drogues par voie intraveineuse, ça peut faire aussi des complications infectieuses. Rồi các cái bệnh lý nhiễm độc thì có tổn thương đa cơ quan. Dans certaines régions, il y a des parasitoses. Des parasites comme la cysticercose. La cysticercose et la cysticercose au Vietnam. Vì một số trường hợp thì nó có cả cái triệu chứng có cả bệnh lý của cái ký sinh trùng và giàu u. La cysticercose, ça peut ressembler à des métastases. Nó giống như là tổn thương di căn. Il y a d'autres parasites qui peuvent ressembler à des tumeurs. D'autres parasitoses peuvent ressembler à des tumeurs. Và tức là có rất nhiều các tổn thương ký sinh trùng thì nó rất giống với cả ung thư. Dans le nord du Vietnam, dans les montagnes du Nord, il y a un truc qui s'appelle la paragonimiase. La paragonimiase. C'est des vers qui creusent le cerveau. Paragonimiase. On mange des escargots pas très cuits, hein, des crevettes d'eau douce. On attrape le parasite, ça peut aller dans le cerveau, ça va aussi dans les poumons et souvent en pneumopathie. Như là ông đang nói đến cái tổn thương mà ở miền Bắc mà các cái vùng núi người ta hay ăn những cái đồ sống thì nhiễm sán mà xong rồi nó có cả phổi, như là phổi cũng có thể nát. Sán gì nhỉ? Dans la région de Hue,
a de l'amybiase. Dans la région de Hué, il y a des amybiases. Ça touche surtout le foie, mais rarement on peut avoir des lésions cérébrales. Đấy, ở Huế thì hay gặp cái tổn thương gọi là tổn thương sán lá gan, sán gan, nhưng đôi khi có thể là lá gan. Bon, la tuberculose, c'est fréquent au Vietnam. La tuberculose peut donner des lésions pseudo-tumorales. Vous avez des lésions pulmonaires, pneumopathie, pleuropneumopathie, ça peut être une tuberculose, ça peut être une parasitose, une sarcoïdose, ça peut donner des lésions cérébrales pseudo-tumorales. Si la lésion donne peu d'effet de masse alors qu'elle est grosse, c'est probablement pas une tumeur. Alors, une grosse lésion avec peu d'effet de masse, ça peut être une sclérose en plaques, ça peut être un cavernome. Il y a du sang dans la lésion, ça peut être d'origine vasculaire, malformation vasculaire, accident ischémique, accident hémorragique. Ça c'est quoi? Du T2, du SWI, c'est comme le T2 étoile, du T1 Gano, T1 Gano. Nhìn thấy đúng không? Đây là cái T2 này. SWI nó gần giống như T2 sao, và trên T1 là sóng tiêm. C'est une femme jeune qui va bien. Một phụ nữ trẻ tuổi. C'est quoi votre diagnostic? Chẩn đoán mình là gì ạ? C'est bizarre pour une tumeur. Cái này không phải là nhìn, tức là nó, nếu mà là u thì rất là lạ. Mais pas en T2. Không nhìn thấy gì cái T2. D'habitude, les tumeurs, on les voit en T2. Còn u thì nó sẽ tăng tín hiệu trên T2. Ça prend le contraste, mais ça prend le contraste de façon homogène. Il n'y a pas de nécrose, il n'y a pas d'effet de masse. Cái tổn thương mà nó ngưng thúc ở trên T1 nhưng mà nó không có hoại tử gì cả, không có yếu khối gì cả. Il y a un vaisseau au milieu qui prend le contraste. Trong đấy nó có nhìn thấy cái mạch nó chạm vào. Le vaisseau, ça ressemble à une anomalie veineuse de développement, une AVD. Cái này mình nghĩ là gì ạ? Ça, c'est une AVD. Et tout ça, c'est quoi? Ce qui prend le contraste ici, et ce qui est noir dans les SWI, qu'est-ce que c'est? Nhưng mà nó, đây mình mô tả, thầy mô tả lại nó tổn thương gì? Bon, déjà, c'est pas une tumeur, c'est sûr. Đây chính là không phải tổn thương. C'était une tumeur, on l'avait en T2. Après, c'est noir en SWI, mais on ne voit pas du tout en T2. Donc, c'est pas un cavernome. Un cavernome aussi gros, je pense qu'on le verrait en T2. Tổn thương mà chúng ta nhìn thấy ở giảm tín hiệu ở trên FWI mà nó không thấy ở trên T2 ấy, chúng ta cũng loại trừ ra cái cavernome thì T2 nó cũng nhìn thấy. Il y a une autre anomalie qui peut être associée aux anomalies veineuses, c'est les télangiectasies capillaires. Télangiectasie. Đây là cái bệnh lý gọi là cái bệnh lý giãn mạch chảy máu di truyền. C'est pas pathologique. C'est pas pathologique. Il faut rien faire. Pas pathologie. Non, c'est pas pathologique, ça saigne pas, il faut rien faire. Tức là không phải là bệnh lý, nó gọi là, tóm lại là nó là trong hội chứng giãn mạch chảy máu di truyền. Le plus souvent, c'est dans le tronc cérébral, le plus souvent dans la protubérance, au milieu de la protubérance. Et parfois c'est cérébral. Tổn thương này nó sẽ, nói chung là nó sẽ đau. C'est bon? Non? Thì ông tiến sĩ ra cái C'est juste des capillaires un peu dilatés. đây là một trường hợp mà giãn mạch chảy máu di truyền kết hợp với cả một cái bất thường phát triển của tĩnh mạch. Ça ne saigne pas, si on ne fait pas de biopsie, pas de chirurgie, ça ne saigne pas. Il n'y a pas de symptômes. Cái này nó không triệu chứng gì, ra mình sẽ không có can thiệp gì đây đâu. Mình sẽ không can thiệp gì cả. Il faut chercher
chez d'autres lésions? Non. Pourquoi? Parce que je pense que il y a beaucoup de lésions à d'autres. Quoi comme autre lésion? Cũng sur les l'eau, sur les peaux. Non. Ah bah exceptionnellement, c'est exceptionnel, on peut avoir des angiomatoses. Les angiomatoses, c'est très rare, j'en ai vu un seul chez un bébé. Non, c'est pas ça. Ça existe. Hein. On en voit surtout dans le tronc cérébral. Le tronc cérébral, c'est fréquent. Hein. On ne les voit pas en T2, donc souvent on les rate. Si on injecte, ça prend un tout petit peu de contraste. Si on n'injecte pas, on ne les voit pas. Si on fait pas de T2 étoiles, de souris, si on n'injecte pas, on ne les voit pas. C'est pas rare. On en voit, je sais pas, 5 par an, 5 par an peut-être, 10 par an, je sais pas. On continue. Ça, on l'a déjà vu aussi. Une grosse lésion qui ne prend pas le contraste. Il n'y a pas de nécrose. Il n'y a pas beaucoup d'effets de masse. Il y a des lésions multiples de la substance blanche. C'est une enfant. Elle a eu un problème d'infection virale une semaine avant. Elle a eu une infection virale, n'importe quoi. Và có cái triệu chứng của nhiễm trùng trước đó, có triệu chứng nhiễm trùng trước đó, cái này là cái chắc cái ADM. ADM, oui. Pourquoi c'est pas un abcès? Pourquoi c'est pas des abcès? Tại sao đây không phải là một cái áp xe? Parce que il y a pas. Ça ne prend pas le contraste. Oui, premièrement, il n'y a pas de liquide à l'intérieur, il n'y a pas de pus à l'intérieur. C'est pas blanc en diffusion, c'est pas noir en ADC. Nhìn thấy là cái tổn thương này thì là nó không có ngừng thuốc trên T1 này, nó không có hoại tử và nó không có hoại tử tinh đàn trên đích. Dans la DEB, il y a des lésions multiples du cerveau et aussi de la moelle épinière. Il faut donner des corticoïdes, ça va s'améliorer. Đấy, cái tổn thương này là tổn thương não, viêm não tự miễn đau ổ cấp tính và viêm não tủy sống thì mình điều trị bằng corticoïde. C'est pas rare chez l'enfant. C'est pas rare. On en voit peut-être à Lyon, on en voit 10 par an, au moins 10 par an. Donc à Hanoï, juste à Hanoï, il y en a 100 par an. 100 par an. À Hanoï, je pense qu'il y en a 100 par an. Cái tổn thương này thì là nó không đến mức là tồi tệ, tín lượng tồi ở trẻ con đâu, mà nó thường gặp đấy. Ở Hà Nội thì ước tính khoảng độ 100 ca một năm. Comme ça se voit pas bien au scanner, ça se voit bien en IRM, vous pouvez les rater. Cái tổn thương này cần quan sát trên phim chụp cộng từ. Un enfant qui a des symptômes neurologiques, vous ne trouvez pas grand-chose au scanner, il faut faire une IRM pour chercher ce genre de pathologie. Nếu trẻ con mà có cái triệu chứng thần kinh thì mình ưu tiên cộng từ để phát hiện bệnh lý nhiều hơn là CT. Ça, c'est un abcès, d'accord? Đây là một tổn áp xe. Ça, quand c'est une forme d'oignon, là, comme ça, c'est une maladie inflammatoire débilisante. Hein, c'est sclérose en plaques. Des fois, on appelle ça la sclérose concentrique du ballot. C'est un peu comme la sclérose en plaques. Ok? Đây chúng ta nhìn thấy mà cái tổn thương viêm mà nó có cái dạng giống như cái vòng tròn đồng tâm ở chân trắng ấy, nó giống cái hình của hành ấy. Il y a plusieurs lésions. Vous voyez que ça ne prend pas le contraste tout autour. Il y a des lésions qui ne prennent pas le contraste tout autour. Ce n'est pas des tumeurs. C'est pas des tumeurs. Đấy thì chúng ta nhìn thấy cái tổn thương mà cái hình của hành nhé, bởi vì của hành ở trên T2 tổn thương đau, nó dùng thuốc ở ngoại vi nhưng mà không bao quanh hết cả tổn thương, nó có bị hở ra. Les lésions sont grosses, mais il n'y a pas d'effet de masse. Tổn thương lớn nhưng nó không tạo khối á. Ça, c'est tous des cavernomes, on les a déjà vus. Cái này là cái cavernom thì nó xem rồi.
Đây là các cái dạng của các cái carcinoma chúng ta xem như vậy rồi. C'est bon? C'est bon? Vâng, vâng. Grosse lésion arrondie, hémorragique, chez un jeune avec peu d'effet de masse intérieurement. Tổn thương lớn có chảy máu và tạo biểu khối ít ở cái carcinoma này. Des lésions bulles de salon, c'est un cavernosome. Đấy, một cái hình này hình chuông hoặc hình quả xà phòng này. Les cavernomes, ça peut être très gros chez l'enfant. Khai hốt. Oui. Là, il y a une grosse lésion, il n'y a pas d'effet de masse, il y a du sang, hein, en périphérie, c'est noir, en T2, il y a du sang, c'est un cavernome. Cái tổn thương mà nó lớn, có viên chảy máu xung quanh, nó không tạo hình khối ở trẻ nhỏ. Les cavernomes chez l'enfant, ça peut faire 10-15 cm. C'est rare, hein, mais j'ai déjà vu des cavernomes qui faisaient plus de 10 cm. Và trẻ nhỏ ấy, thì ông ấy nói là ông đã từng gặp những cái ca mà carcinoma từ 10-15 cm nó gặp rồi. Chez l'enfant, c'est souvent multiple. Và thường hoạt động ở trẻ con thì nó sẽ là đau ổ, carcinoma. Quand on voit bien les circonvolutions cérébelleuses, souvent c'est pas une tumeur, d'accord? Là on voit trop bien les sillons du cervelet, les circonvolutions. Quand on voit trop bien les circonvolutions du cervelet, en général c'est pas une tumeur. Tổn thương lớn khác ở cái vùng tiểu não không có hiệu khối nhiều. Là vous avez la spectroscopie. La spectroscopie elle est normale. Ça c'est le NAA, ça c'est la créatine, ça c'est la choline. La choline n'est pas augmentée, c'est pas une tumeur. Ça prend pas le contraste, c'est pas une tumeur. C'est un truc rare, c'est le syndrome de l'hermite du clos. L'hermite du clos, c'est facile à reconnaître. Comme les kyscolloïdes, c'est toujours pareil. Les kyscolloïdes, c'est toujours pareil. Et l'hermite du clos, c'est toujours pareil. On voit trop bien les circonvolutions. Trên cái cụm từ, tức là mình nói về cụm từ phổi trước nhé, là cái cụm từ mình thấy là nó có cái đỉnh NAA cao, còn đỉnh creatinine cao và đỉnh choline thấp. Đấy, và trên nấm thuốc thì nó không nấm thuốc gì nhiều cả, thì cái này không phải là u, nó là cái hội chứng ghép minit Duclos gì đấy. Ça, c'est un enfant qui a un syndrome cérébelleux. Syndrome, tức là bệnh nhân vào viện vì các cái triệu chứng não cấp ạ. Depuis quelques jours, il marche un peu, il a du mal à marcher. Triệu chứng não bán cấp được khoảng vài ngày. On a une grosse lésion du cervelet. Tổn thương lớn ở bên bán cầu tiểu não trái. Ça ne prend pas de contraste. Không ngấm thuốc. Il n'y a pas de nécrose, il n'y a pas de kyste, il n'y a pas de calcification. Không hoại tử, không có chảy máu, không có nang. On voit bien les circonvolutions cérébelleuses. Chúng ta vẫn nhìn thấy các cái rãnh quần não của tiểu não bình thường. C'est pas une tumeur, c'est une cérébellite. Une cérébellite. Đây là cái không phải là cái u mà nó là cái viêm não, viêm tiểu não do virus. D'habitude c'est bilatéral, mais ça peut être d'un seul côté. Thường thì các cái viêm não virus nó thường ở hai bên, nhưng trường hợp này nó ở một bên hơi khó chẩn đoán hơn. Alors ça, c'est un homme de 69 ans qui a un cancer du poumon. Il a un syndrome cérébelleux depuis 10 jours. Qu'est-ce que vous en pensez? Đây là một trường hợp bệnh nhân nam 69 tuổi có tiền sử ung thư phổi, có triệu chứng thần kinh trong 10 ngày nay, phim cộng hội chứng tiểu não 10 ngày. Thì bây giờ chuẩn đoán là gì ạ? Donc, il y a une lésion intra-axiale du cervelet. Intra-cérébral, intra-axiale. Cái tổn thương này là nằm ở ngoài trục. Dans ces deux étoiles, il y a du sang à l'intérieur. C'est lésion intra ou extra? Intra-cérébral. Tổn thương ở trong trục, xin lỗi, tổn thương này tổn thương nằm ở trong trục và có cái chảy máu trên hai sao. Il y a du sang à l'intérieur. Có chảy máu trên hai sao. On voit trop bien les circonvolutions cérébelleuses. On voit trop bien les sillons du cervelet. Và chúng ta vẫn nhìn thấy rất rõ các cái rãnh quần não của tiểu não. C'est très blanc en diffusion, très noir en ADC. Rất tăng tín hiệu ở trên lip và
giải ADC. Ça ne ressemble pas à une métastase. Ça ne ressemble pas à une métastase. Và cái này không giống với cả một cái di căn. C'est quoi à votre avis? Nó là cái gì ạ? Ischemic. Oui, c'est un accident ischémique sous-aigu avec un peu de sang à l'intérieur, une transformation hémorragique d'un accident ischémique. Cho nên trường hợp này nó cứ ám thị về cái ung thư phổi, nó là cái nhồi máu não từ dạng chảy máu. Les accidents ischémiques, c'est fréquent. Có thể gặp cái nhồi máu não. Ça, c'est encore un patient âgé qui a un cancer du poumon. On lui trouve une lésion cérébelleuse. Il n'a pas de symptômes neurologiques. Qu'est-ce que vous en pensez? Đây là bệnh nhân nam 83 tuổi, ung thư phổi có di căn. Bệnh nhân xuất hiện triệu chứng của thiểu não và phát hiện tổn thương ở trên phim chụp như này, chẩn đoán điện. Les lésions intra-axiales. Tổn thương ở trong trục. Excuse me, cancer pulmonaire metastatic au brain ou Non, pas au cerveau. tức là bệnh nhân là ung thư phổi có di căn nhưng chưa phải di căn vào não đâu. Tổn thương ở trong trục. C'est les lésions intra-axiales qui prend le contraste. Ở trong trục và có ống thuốc. La prise de contraste elle est un peu giriforme. On voit trop bien les circonvolutions dans la lésion. Nó có vẻ là không tạo yếu khối nhiều và mình vẫn nhìn thấy các rách của não. À votre avis, c'est quoi? Chẩn đoán gì ạ? Ça a une forme allongée, c'est une forme un peu spéciale, ça n'a pas la forme d'une tumeur. Cái này không phải là cái form của cái, tức là không phải giống dạng của ung thư. Qu'est-ce qu'il a signe depuis longtemps? Il n'a aucun signe. Người ta Il n'a pas de signe. bệnh nhân không có, tức là bệnh nhân này phát hiện ra cái tổn thương ở tiểu não ở trên CT chứ không có triệu chứng lâm sàng nhé. Không có triệu chứng lâm sàng. Vous ne savez pas, personne? C'est encore un accident ischémique. Có phải là một cái tai biến mạch não nữa không ạ? Les métastases, c'est rond. Les accidents ischémiques, c'est la forme d'un accident ischémique un peu. Đấy là nó có thể là gợi cái cấu trúc của tai biến mạch não, có thể theo một cốc máu đấy. Quand on voit trop bien les circonvolutions, en général, c'est pas de la tumeur. D'accord? Chúng ta đồng ý với nhau là nó không phải là u. Tout ça, c'est pas des tumeurs, on voit trop bien les circonvolutions. Bon, ça c'est plus difficile. Quel est le diagnostic? Avant, un accident ischémique. Sous-aigu. Accident ischémique. Mais pourquoi il n'y a pas de symptômes? Parce que je ne sais pas, peut-être il ne se plaint pas beaucoup. Des fois, il n'y a pas beaucoup de symptômes dans les accidents ischémiques. Ou peut-être qu'il avait déjà des troubles de l'équilibre et que ça n'a rien changé. Đấy tức là bệnh nhân này như là nhồi máu não bán cấp và tiểu não là cái triệu chứng lâm sàng không rõ, nhưng anh bảo là chẳng biết tại sao không lâm sàng, có thể là bệnh nhân nằm trên giường nên là chẳng có triệu chứng của tiểu não. Peut-être qu'il n'a pas envie de rester à l'hôpital, donc il dit qu'il va bien. Ça, c'est possible. Peut-être que le malade ne veut pas rester à l'hôpital, donc il dit non, je vais bien, je n'ai pas de symptômes. Ông ấy nằm viện lâu quá rồi, không tức là cái triệu chứng nó bị che lấp đi. Có thể là nó di căn vào xương đâu đấy, ông ấy nằm viện giường. Ça, c'est encore un accident ischémique. Accident ischémique, il y a le cortex qui prend le contraste comme ça. C'est facile. Quand ça prend le contraste comme ça, c'est un accident ischémique, c'est le cortex qui prend le contraste. Ischémique s'apparu. C'est bon? C'est le signe de accident ischémique s'apparu. Oui, sous-aigu. Oui. Đây là cái tổn thương ngấm thuốc của cái vỏ não. Cái này thì là cái triệu chứng của cái nhồi máu não bán cấp, giai đoạn mà tức là nó bắt đầu tăng tưới máu lại. Quand il y a des calcifications, il faut bien regarder les calcifications. Bây giờ chúng ta sẽ phân tích cái triệu chứng mà vôi hóa.
verset. Cái hình bên cạnh là cái gì đấy? Quand il y a des calcifications en coquille d'œuf, il faut penser à un anévrisme. Đấy, đầu tiên chúng ta sẽ nhìn tới cái vô hóa ở cái nhưng mà có chảy máu kia thì đầu tiên là cái sẽ không phải phình mạch đâu. Ça, c'est un gros anévrisme artériel. Đấy là một cái phình mạch não lớn đó. Il y a des petites calcifications punctiformes, c'est la cysticercose, par exemple. Các cái vô hóa não mà giải rác thì nó có một số nguyên nhân khác nhau. Celui-là, vous vous en souvenez, c'est une malformation artério-veineuse. Đấy là cũng là cái trường hợp mà AVM. Ça, c'est un tuberculo calcifié. Cái trường hợp tiểu não đây là cái trong bệnh lý xương rụng củ. Et ça, Eczema c'est tuberculome. cái bệnh lý lao thôi đó. Et ça, et ça, AVM non, ça c'est pas une IVM. nên không phải AVM Non. gì đấy. C'est un cavernome. Là cavernome. Dans les cavernomes, on peut avoir des grosses lésions, il n'y a pas d'effet de masse, il peut y avoir des petites calcifications. Đường lớn cái tạo khối mà có cái trường vô hóa trong đấy. Celui-là, je l'ai déjà montré. Vous vous en souvenez? Cái này là đã đưa rồi, mình có nhớ mà. Thrombophilis. Ouais. Quand vous avez une lésion un peu bizarre, quand il y a du sang à l'intérieur entre les deux étoiles, vous regardez les veines, il y a une thrombophlébite. Trường hợp mà thuốc nhưng mà có chảy máu thì ra sao ấy, cái huyết khối ở trên. Celui-là, on l'a déjà vu. Đây chúng ta đã nhìn cái hình ảnh của nhân trước rồi đấy. C'est celui qui a des calcifications en coquille d'œuf. Calcification en coquille d'œuf. Cái vô hóa ở ngoại vi của tổn thương. Quand on injecte, ça prend très fort le contraste. C'est un anévrisme partiellement thrombosé. Mà chúng ta thấy là cái tổn thương lớn giãn mà nó ngừng thuốc mạnh như là cái ổ phình mạch. Bien sûr, il ne faut pas dire que c'est une tumeur, hein, parce que si le chirurgien l'opère, ça va saigner beaucoup. Cái hình thứ hai ấy, ở phía trên sau lưng thuốc mình thấy ổ có phần gấm thuốc, phần không gấm ấy. Phần gấm thuốc nó trong lòng của cái ổ nhồi máu ở phía bên ngoài ấy, nó là máu tụ, huyết khối bao quanh vẫn ở trong cái ổ dị dạng mạch. Và thêm đấy thì ông bảo là cần phải phân biệt cái này nó không phải là u. Celui-là, vous vous en souvenez aussi? Cái này thì ông ấy đã nói rồi ấy, ông hỏi mọi người có nhớ không? Bệnh nhân 20 tuổi, đau đầu này. Lésions hémorragiques intra-axiales, des lésions hémorragiques d'âge différent, une anomalie veineuse, c'est un cavernome avec une anomalie veineuse. Nó có cái tổn thương tăng tín hiệu trên cái hình này. Trên T2 thì tín hiệu gần nhất này, nhìn khá là tròn này và có kèm theo cái dị dạng tĩnh mạch phía dưới nữa thì cái này là tổn thương cavernome. Ça, c'est difficile. Cái này thì rất là khó đấy. Le chirurgien, il adresse pour un bilan d'une tumeur intraventriculaire. Bệnh nhân vào ấy thì tổn thương có phải u hay không? Nghi ngờ có u ở trong não thất. Bệnh nhân nữ này, 74 tuổi này, đau đầu mãn tính này. C'est une tumeur un peu bizarre. C'est un tumeur. Ces lésions, elles ne ressemblent pas aux tumeurs intraventriculaires que je vous ai montrées. Ça ne ressemble pas à un épandymome, ça ne ressemble pas à un papillome, ça ne ressemble pas à un tératome, ça ne ressemble pas à un kyscoloïde, ça ne ressemble pas à un neurocytome, ça ne ressemble pas à une tumeur habituelle. Có cái khối ở trong não thất đấy nó khá là nặng. Có rất nhiều tổn thương mình đặt ra ở đây. À chaque fois que ça ne ressemble pas à une tumeur habituelle, il faut réfléchir, se demander est-ce que c'est pas autre chose qu'une tumeur. Nhưng mà chúng ta cần phải suy nghĩ kỹ xem là nó có phải thực sự là u không. Lésion, syndrome Boulevi. non, c'est pas un bord de vie. Avenis là Anévrisme? Ouais.
c'est un anévrisme. Anévrisme intraventriculaire, c'est rare. Đây là cái trường hợp mà phình mạch não ở trong não thất, nó hiếm gặp này. Il vaut mieux pas l'opérer celui-là aussi. Quand il y a une lésion qui vient au contact d'une artère, ça venait au contact de l'artère cérébrale antérieure, il faut toujours penser à l'anévrisme. Là, c'est un petit anévrisme. Tổn thương ngầm thuốc tròn đều mà nó vẫn liên tục cái mạch kia thì gợi ý là cái tổn thương phình mạch. Après, il y a les prises de contraste bizarres. Les prises de contraste bizarres. Đây là một số các tổn thương ngầm thuốc và với cái kiểu nó rất là dị. On a déjà vu les prises de contraste giriformes du cortex, les accidents ischémiques sous-aigus. Tổn thương ngầm thuốc với vỏ não như kia, đấy là cái tổn thương nhồi vỏ não bản cấp. On a vu la prise de contraste en cible de la toxoplasmose. Tổn thương ngầm thuốc mà dạng bia bắn là cái toxo. La prise de contraste en anneau ouvert de la sclérose en plaques. Đấy cái tổn thương mà thuốc viền nó mở ra kia đấy trên sườn não. On a déjà vu les télangiectasies capillaires, prise de contraste discrète, homogène, télangiectasie capillaire. Đấy là cái bệnh giãn mau mạch chảy máu. Quand il y a des petits nodules, ça peut être plusieurs choses. Là, c'était une sarcoïdose. Une sarcoïdose. Đấy, cái bệnh nhiều rất nhiều các cái chấm nhỏ. Đấy là cái sarcoïdose. Parfois, la tuberculose donne des lésions comme ça aussi. Là, c'est une sarcoïdose. Thỉnh thoảng nó có thể là cái lao. Thỉnh thoảng nó có thể là cái tổn thương không phải là sarcoïdose, nó có thể là cái lao củ. Et là, les prises de contraste dessinent des traits. Hein, c'est comme des tunnels dans le cerveau. Des tunnels dans le cerveau. Des tunnels de Cauchy. C'est une parasitose. C'est des parasites qui creusent le cerveau. Ça, c'est un enfant vietnamien. Il y a plusieurs sortes de parasites au Vietnam qui donnent des choses comme ça. La paragonimia, ça donne ça, l'angiospondyloïdose. Il y en a au Vietnam, mais j'en ai vu plusieurs cas. J'en ai vu déjà 3 cas. En 2 ans, j'en ai vu 3 cas. Et je viens pas souvent. Vous envoyez de temps en temps. Ça, c'est des abcès. Blanc en diffusion, noir en AVC. Ça, c'est quoi? Cái hình ảnh này các bạn nghĩ đến gì? Bệnh nhân nam này, 35 tuổi, người châu Phi, Cysticercose. đầu, có cơ động kinh, đây là tổn thương sáng. Dans certaines lésions, il y a un petit truc à l'intérieur. Il y a des calcifications. On peut avoir des calcifications dans les muscles. C'est la cysticercose. Ba cái hình bên phải, hình giữa ấy, thì nó mình thấy có tổn thương giảm tỷ trọng trên CT này ở dưới giữa là có cái nốt tan này, bên cạnh nó là có tổn thương dạng vôi hóa này. Trong X quang mình thấy có những cái nốt vôi hóa phần mềm, nghĩ đến cơ ký sinh trùng. Ah, ça, il faut connaître. Cái này chắc là cần phải biết. C'est une femme jeune. Một phụ nữ trẻ 33 tuổi. Hémiparésie gauche depuis quelques jours. Qu'est-ce que vous en pensez? Cette dame, elle a eu une biopsie, même elle a été opérée de sa lésion, on lui a enlevé sa lésion, et ça ne servait à rien d'enlever la lésion. On pouvait faire le diagnostic avant la chirurgie. Elle est paralysée du côté gauche, un peu. Tức là bệnh nhân này có triệu chứng lâm sàng, họ
quen với cái hưởng ở bên trái ấy. Và một vài ngày rồi kèm theo đau đầu mình thấy cái tổn thương này mình nghĩ chẩn đoán là gì? Người chẩn đoán cái này là gì? Ông pense de abcès? Non, c'est pas un abcès. Không phải là abcès. C'est pas un abcès parce que c'est pas blanc en diffusion, c'est pas blanc en ADC, donc c'est pas un abcès. Ở đây có thể abscess là vì chỉ bị tiếp xúc rừng nhé, mình tiếp xúc rừng là ABC mình không thể nấu hạt chín cám. À 33 ans, les tumeurs cérébrales, c'est quand même assez rare. Il faut penser à autre chose. D'accord? Ça ressemble pas trop à un glioblastome. Le glioblastome, la coque, elle est plus irrégulière d'habitude. Là, c'est une dame qui est en bonne santé, elle n'a pas de cancer, elle n'a pas de raison de faire une métastase. Ça peut être une métastase, mais pourquoi c'est pas une métastase? Pourquoi c'est pas une métastase? Chúng ta thấy là cái tổn thương này có vẻ thứ nhất là mình loại trừ cái gliom thì bờ nó sẽ là không đều, vì tổn thương bờ rất là rõ đều. Và thể hỏi tiếp là tại sao không phải là tổn thương zika? En diffusion, on peut dire que c'est pas un abcès parce que c'est pas blanc en diffusion, pas blanc en ADC. Première chose. Và thứ nhất là trên đây trên cái diffusion thì ta loại trừ tổn thương zika, abscess. Alors, trên diffusion thì chúng ta sẽ loại trừ được tổn thương abscess. C'est pas une métastase, c'est pas un glioblastome parce que c'est pas hypervasculaire en perfusion. Nó không phải là cái zika hoặc là cái GBM, không có ngấm thuốc sau tiêm mà nó CPV nó thấp. Cette dame, elle a une autre lésion de la substance blanche, ici. Và chúng ta có nhìn thấy các cái tổn thương chất trắng khác nữa. Il y en a une autre petite ici. Đấy, các tổn thương chất trắng đấy. C'est une femme jeune qui a des lésions multiples de la substance blanche. Đấy, phụ nữ trẻ tuổi mà có các cái tổn thương chất trắng đa ổ thì là gì ạ? Une femme jeune qui a des lésions multiples de la substance blanche, c'est une sclérose en plaques. Une sclérose en plaques. Multiple sclerosis. Oui. Đây là cái bệnh lý xương cứng là MS, xương cứng đa ổ đấy. Ok. Ok. Il faut réfléchir. Chúng ta phải suy nghĩ rất nhiều nhé. Réfléchir nhé. Et ça, c'est quoi? Không giống như bạn của anh không? Allez, encore un ou deux. Dans une minute, c'est fini. 16 ans, céphalée. Il y a des lésions thalamiques bilatérales. Lésions thalamiques bilatérales, à quoi? Qu'est-ce qu'il faut chercher? Như nam 16 tuổi và có cái động kinh lần đầu tiên, cái tổn thương cái nhân xám ở đồi xương hai bên, thì bên chúng ta sẽ làm gì ạ? Chaque fois qu'on voit une lésion thalamique, qu'est-ce qu'il faut regarder? Cái tổn thương ở cái vùng đồi thị, cái vùng nhân xám trung ương này, chúng ta đầu tiên là Voilà, thrombophélique profonde. Thrombophélique profonde. chúng ta sẽ phải quan sát là xem có cái huyết khối tim mạch sâu không. Là, après injection, vous voyez, le sinus droit ne prend pas bien le contraste, c'est une thrombophélique profonde. Đấy, cái huyết khối tim mạch sâu và của cái Valen và cái số thẳng. Pareil, ça on l'a déjà vu. Đây xem rồi đúng không? Ça se voit chez les personnes âgées, chez les vieux. Cái bệnh nhân nam lớn tuổi, cái này thì chúng ta xem rồi, cái amyloid này. Ça c'est du flair, du T1-GADO, du SWI, Cái tổn thương ở trên flare T1 sau tiêm, rồi thì SWI. On a une lésion hétérogène là, dans l'ope frontale. Một cái tổn thương mà nó không đồng nhất ở trên T1 đó. Elle est hémorragique ensuite. Và tổn thương có chảy máu trên SWI. Il y a plein de petites hémorragies corticales. Và nó có đa hồi chảy máu ở vỏ não. C'est une angiopathie amyloïde. Đây là cái bệnh amyloid giả u. Parfois, il y a beaucoup d'œdèmes dans les angiopathies amyloïdes, ça ressemble à des tumeurs. Và thỉnh thoảng thì ta nhìn thấy là nó có phủ rộng quanh u, giả u, phủ rộng quanh u là hay gặp zika. Bon,
Donc, chez les vieux, quand il y a une lésion hémorragique avec de l'œdème autour, pensez à l'angiopathie amyloïde, cherchez des petites micro-hémorragies, tentez d'étoiles suivi. Và khi chúng ta định hướng đến cái bệnh lý amyloid rồi, chúng ta đi tìm thêm trên MRI các cái ổ chảy máu nhỏ khác nữa. Vous mettez le malade sous corticoïde, les lésions vont s'améliorer. Cái này đáp ứng tốt với cả các con corticoid. On arrête.